bơm nước Kia 208 làm thay thế luôn. Bơm nước xịn tháo rồi, cái này nó kêu đó, kêu ngầu ngầu này. Cô này, cô này thì trong vừa nó vẫn mới kêu. Ăn kính anh. À, xe đâu? Đây, nó có răng không còn keo đâu. Vâng, vâng là cái đi này úp vào thôi. Tắt tắt cái máy, cái S.